Video này được tài trợ bởi Trí Nguyễn. Xin chào các bạn đã quay trở lại với YouTube của mình. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ build bộ PC đầu tiên của mình. Thì trong video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn từng món linh kiện có trong bộ máy tính này và cũng như giá của từng món. Thì các bạn hãy cùng mình xem qua quá trình này nhé. Đầu tiên là linh kiện không thể thiếu cho một PC, đó là con CPU. Thì mình có đây loại con i7 13700K. Con CPU này có 16 core và 8 trong 16 core đó là dành cho hiệu suất cao và có thể boost lên được tới 5.4 GHz. Thì con này mình đã mua với giá là 225 đô. Thì đi kèm với con i7 mình có đây là một motherboard đến từ nhà Asus, có mã là Z790A. Đây là một mẫu motherboard màu trắng và nó tích hợp khá nhiều khe USB, cổng kết nối kèm theo Wi-Fi 6, lỗ Ethernet 2.5GB, vân vân và vân vân. Và sức chứa thì con motherboard này cho mình 4 khay M.2 để chứa thẻ nhớ và kèm theo 4 khay dành cho DDR5 RAM. Thì con này mình mua được với giá là 280 đô. Thì phần tiếp theo đó là bộ RAM. Thì mình đã được Trí tài trợ bộ RAM 32GB này. Thì đối với mình, bộ RAM DDR5 32GB G-Skill Trident Z này là một bộ RAM đủ lớn để mình chạy những ứng dụng cho việc edit cũng như coding tại nhà. Trong này sẽ có 2 thanh RAM, mỗi thanh là 16GB. Mình sẽ để giá bộ này là free vì mình được tài trợ. Thì đối với bộ nhớ mình sẽ dùng thẻ Samsung NVMe 980 Pro có dung lượng là 1TB để chứa Windows và cũng như những game khác. Thì nói về giá cả của bộ này thì con NVMe M.2 này, SSD này có giá là 60 đô. Và bộ nhớ rồi mình cũng sẽ kèm theo trong máy của mình là con 860 EVO này mình đã lượm được từ Trí. Thì giá con này là free. Ok, thì quay trở lại với một bộ phận không thể thiếu ở trong một cái máy gaming mà mình xay, đó là con GPU 4070 Ti đến từ MSI có tên là Gaming X Trio. Thì theo mình review trên mạng thì con này không mạnh đáng kể bằng những con 4080 cũng như là 4090, nhưng mà so với giá là 795 đô mình mua được thì mình thấy cũng không tệ. Thì các bạn hãy xem đến cuối video để mình cho các bạn xem phần test benchmark của con này nha. Thì để làm mát con CPU thì mình sẽ sử dụng con NZXT Kraken X53 này kèm theo một bộ fan rời cũng đến từ NZXT. Thì bộ Kraken X53 này có giá là 150 đô. Các bạn có thể nâng cấp lên một bộ fan cũng đến từ nhà NZXT có mã là Kraken Z53. Thì nó sẽ có kèm theo một màn hình display cho các bạn, nhưng mà con đó có giá lên tới là 250 đô thì mình cũng không thấy cần thiết nên mình đã chọn con X53 này. Còn con fan NZXT RGB đời này có giá là 25 đô. Thì với combo CPU cũng như là GPU mình có ở đây thì mình không thể thiếu bộ power supply rồi. Với combo này thì lượng tiêu thụ năng lượng có thể lên tới 650W nên mình đã chọn con power supply đến từ Corsair có mã là RM560X. Thì cũng như tên gọi của nó, con power supply này có thể cung cấp lên tới 850W với điểm Gold Rating 80 cộng với giá là 150 đô. Và với những phần linh kiện mình đã giới thiệu cho các bạn thì mình không thể thiếu đó là phần cuối cùng, cái case NZXT H5 Elite. Ở phần trên gối case này là bộ lưới tản nhiệt. Các bạn có thể gắn bộ fan có kích thước là 240mm mà mình đã giới thiệu cho các bạn lúc trước. Thì đi kèm với cái case này đó là hai fan RGB cũng đến từ nhà NZXT ở mặt trước. Điểm đặc biệt mà mình thích ở cái case này đó là cái phần quạt riêng dành cho GPU được gắn ở phần dưới cái case, và ngoài sau mình sẽ gắn cái fan còn lại để giúp đẩy khí nóng từ trong case ra ngoài. Thì với phần giá cả, case này có giá là 140 đô. Thì với những linh kiện mà mình đã giới thiệu cho các bạn thì bây giờ cũng là lúc mình sẽ áp phần PC này. Let's go!
Ok, thì trong quá trình sử dụng mình thấy con Intel i7 này khá là tốt, nên mình muốn các bạn có một cơ hội để trải nghiệm em nó, thì mình quyết định sẽ giveaway một em giống như vậy. Thì theo lệ tham gia cuộc giveaway này, các bạn chỉ cần like và comment ở bên dưới cho mình biết là setup PC hiện tại của các bạn là như thế nào. Ok, thì nếu mà video này đạt được 13.700 likes giống như tên của em nó đây, thì mình sẽ chọn một comment bất kỳ ngẫu nhiên nào đó ở phần comment bên dưới và gửi tặng con Intel i7 13.700K này cho bạn đó. Điều lưu ý quan trọng là bạn đó phải subscribe nha. Ok, back to the video. Thì với mục đích sử dụng con PC này cho việc sáng tạo nội dung cũng như chơi game thì đây là chỉ số mà mình tìm được. Về phần mềm Premiere Pro để tạo ra những video hay cho các bạn xem thì điểm của con 4070 Ti này nằm ở 897 điểm. So với đối thủ là Radeon RX 6900 XT thì có vẻ em nó hơi thấp hơn một tí. Còn về phần mềm Photoshop để dùng chỉnh sửa hình ảnh thì có vẻ em nó cũng gần ngang tầm với con RX 7900 XTX với giá cao hơn khá là nhiều. Đối với việc chơi game thì combo RTX 4070 Ti và Intel i7 13.700K thì các bạn có thể chơi được những game FPS với setting khá cao. Mình sử dụng màn hình có độ phân giải 1440p và kèm theo refresh rate là 144Hz, thì nhiệt độ trung bình cho mỗi game mình chơi nằm trong khoảng 70 độ. Và phần FPS của những game mình chơi thì mình thấy chỉ số nằm ổn định ở 130 FPS cho GTA với setting cao. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong quá trình lắp ráp chiếc máy tính đầu tiên này nha. Mình hy vọng các bạn enjoy video này. Thì nếu các bạn thích video này thì hãy like, comment và đừng quên là subscribe channel của mình để tham gia vào đợt giveaway cho con i7 13.700K này nha. Ok, thì hẹn các bạn video tiếp theo. Bye.